Xin chào các bạn, đây là Nancy. Ngày hôm nay Nancy muốn chia sẻ một cái clip của anh Tần Nguyễn gì đó, Tần Nguyễn, một chuyên gia ở Việt Nam và đã lên trên mạng xã hội chửi Việt kiều Mỹ, rồi phê bình bên nước Mỹ này, và lại nói là nhiều Việt kiều đã về Việt Nam để đi làm chạy xe Grab á, rồi chạy xe taxi rồi này kia, nói rất là nhiều cái vấn đề về Mỹ, không thích Mỹ, rồi chửi rủa những người mà Việt kiều qua Mỹ này như thế nào. Thì các bạn hãy ra xem cái clip rồi cho Nancy ý kiến nha. Thiệt tình á, đây là lần đầu tiên Nancy thấy được cái một người thầy giáo, một người mà nhiều người kính trọng, mà lại có những cái lời nói và cái cử chỉ và cái hành động thật là bất ngờ. Thiệt tình á, Nancy á là người đã ở bên Mỹ này rất là lâu rồi, dù cho xa xứ đã lâu rồi, nhưng mà Nancy vẫn còn giữ được những cái đạo đức, những cái mà phong tục tập quán, nề nếp, rồi phong kiến, rồi có nghĩa là những cái gì mà đạo đức tốt á. Còn cái gì ảnh là thầy của người ta mà trời ơi đi nói những cái câu chửi thề, những cái mà lý luận không đúng theo cái sự thật. Và ổng chưa bao giờ qua nước Mỹ mà ổng đã biết là nước Mỹ ra sao, và ổng đã 100% là những người Việt kiều ở bên đây như thế này, những người Việt kiều bên đây như thế kia. Những cái nhận xét của ảnh á, trời ơi, chắc là phải các bạn mà theo dõi đó thì các bạn hãy tự mình suy nghĩ lại nha, xem sao. Chứ còn trời ơi, lời nói không mất tiền mua, nhưng mà lựa lời mà nói cho vừa lòng nhau. Mà cái vừa lòng này không phải là nếu mà nói chỉ có một người không thì không nói gì, đây là lan tỏa cả nguyên một toàn thế giới. Mà thử hỏi coi những người mà những bạn trẻ mới bắt đầu bước vô trong cuộc sống mà nghe những cái lời dạy bảo của cái chuyên gia này thì các bạn nghĩ sao, cái đời con cháu của mình nó sẽ ra sao. Còn đây lan tỏa cả trên toàn thế giới, mà đi chê bai nước Mỹ. Chê bai nước Mỹ thì nước Mỹ nếu xấu thì chê bai đâu có gì đâu, cái đó là chuyện bình thường, tự do ngôn luận mà, cho nên chuyện bình thường. Nhưng mà cái Nancy muốn nhấn mạnh đó là một người thầy mà có giáo dục, có đạo đức, có cái này kia mà đi nói chuyện giống như là một côn đồ vậy đó, nói chuyện giống như là một cái người rất là mắc dạy. Nói chung là đối với Nancy, không biết là chắc là ổng cũng bằng tuổi Nancy thôi, nhưng mà nói ra cái từ đã đi làm thầy, đi làm chuyên gia, đi dạy đạo đức cho người khác á, thì mình cũng phải coi lại mình, coi mình giỏi, mình tài, mình đạo đức thì con cháu rồi những người học trò của mình với đạo đức. Chứ còn nếu mà không á, thì dạy ra những cái gì mà đi chửi rủa những người khác như vậy. Và đã qua Mỹ chưa mà đã biết là nước Mỹ thế này, nước Mỹ thế kia. Nói chung là bây giờ đó, ở trên mạng xã hội đó là có rất là nhiều truyền thông, có rất là nhiều người chia sẻ cuộc sống. Nhưng mà các bạn cũng phải biết là người nào nói như thế nào, người nào nói như kia, chứ đâu có phải là cái gì cũng nghe, cái gì cũng coi là đúng. Phải xem xét kỹ lưỡng khi mà thiệt tình Nancy rất là bỡ ngỡ. Lần đầu tiên mà Nancy nghe cái clip này á, Nancy thấy trời ơi, một người mà thầy giáo, một người mà chuyên gia mà đứng ra hô hào, mà đứng ra rất là nhiều người theo dõi, mà có thể chịu đựng được cái lời nói như vậy sao? Một người mà đi chửi rủa người khác, một người mà thí dụ cái bình luận á, giống như mình ra mỗi người có một cái quan điểm sống, thì đúng vậy, mỗi người có một cái tư duy khác nhau, suy nghĩ khác nhau. Nhưng mà nếu mà đã lên mạng xã hội thì dù sao chăng nữa mình cũng làm sao mà đưa cái tốt ra để cho những người khác học hỏi. Và nếu mà ý kiến sai chiều cũng vậy, thì đó cũng có một cho tất cả mọi người để góp ý thì sẽ tốt hơn. Nhưng mà còn đây trời ơi, nói năng gì mà giống như là một người côn đồ vậy đó, làm sao mà làm thầy thiên hạ. Nancy thấy là chuyên gia gì mà kỳ cục vậy. Thầy giáo gì mà vô đạo đức. Đối với Nancy là lần đầu tiên Nancy nghe được cái clip này, mà Nancy thấy là trời ơi, thế hệ của Việt Nam mà được những ông chuyên gia, những ông thầy như vậy mà đi truyền bá, đi truyền dạy thì cái đời con cháu của mình nó sẽ ra sao.
Cái anh Tần này đó là ảnh nói là ảnh mới xin được cái visa đi qua Mỹ, và rất là cảm ơn Thượng Đế, cảm ơn Chúa, cảm ơn Phật, thì họ đã xin được cái visa đi qua Mỹ. Và ảnh sắp sửa đi qua bên Las Vegas, là một trong những thành phố có rất là nhiều sòng bài lớn, và thì ở đó là một trong những chỗ mà hưởng thụ bậc nhất ở bên nước Mỹ này. Ảnh nói về có 3 cái chính mà ảnh nói là Nancy thấy hơi bỡ ngỡ nha. Cái thứ nhất là về nói là ở công viên ở bên Mỹ này có rất là nhiều người vô gia cư, thì nói chung là nước nào cũng có vô gia cư, mà các bạn giống như Nancy cũng làm một cái video clip nói là bên nước Mỹ này là có 50 tiểu bang, cho nên nó rất là lớn, thì người giàu cũng có, người nghèo cũng có, và người vô gia cư thì cũng có. Nói chung là đa số là những người vô gia cư ở bên nước Mỹ này đó là tự người ta lựa chọn, là những người đó thường là bị tâm thần, hoặc là uống rượu hay là nghiện, thì đó là những người đó người ta không có thể nào mà cần giữ được cái công việc hàng ngày. Và một số đó là bị tù ra đó, thì nếu mà họ bị tù ra thì rất là khó kiếm việc, cho nên người ta lựa chọn sống vô gia cư. Nhưng mà ở bên nước Mỹ này cũng có chỗ, cũng có nhà cho người ta ở, chứ không phải là không có nhà, có chương trình, có những cái chương trình để giúp đỡ những người vô gia cư, nhưng mà họ không có theo cái chương trình của chính phủ ở đây, và họ tìm cách là họ tự lựa chọn, họ tự muốn sống chỗ này chỗ kia là như vậy. Chứ còn những người mà ở giống như là Nancy mới làm cái clip mà Nancy chia sẻ đó, và Nancy quay ở ngay chỗ công viên, thì có rất là nhiều bạn bình luận nói là trời ơi bên Mỹ nhiều vô gia cư vậy sao? Không phải nha, Nancy chỉ quay cái cảnh của những người mà đi ra ngoài công viên thư giãn và đưa con cái ra ngoài đó thư giãn thôi. Và chính Nancy dắt con cái của Nancy đi ra ngoài đó thư giãn, cho nên trong lúc mà tụi nhỏ chơi thì Nancy làm video clip vậy thôi, một công hai việc vậy đó, chứ không phải là những người đó là những người vô gia cư nha. Cho đính chính lại, cho nên thấy cái bình luận mà Nancy cũng hơi ngạc nhiên. Lúc đầu Nancy bảo ủa ở đâu mà vô gia cư nhiều vậy, nhưng mà Nancy nghĩ lại đó là ở trong cái video clip của Nancy đó là Nancy quay, thì trong cái lúc mà Nancy nói chuyện đó, thì có quay cái cảnh ở ngay chỗ công viên đó, thì mấy người đó không phải là vô gia cư nha, mà Nancy cũng không phải là vô gia cư luôn. Nancy chỉ tới đó để thư giãn và nhân lúc là làm việc luôn, một công hai việc vậy thôi. Cho nên nói là bên Mỹ này rất là nhiều vô gia cư, ở những người vô gia cư thì hoàn toàn không đúng nha. Thì chỗ nào cũng vậy, cũng có chỗ giàu chỗ nghèo. Ở Việt Nam mình nói Việt Nam mình không có vô gia cư thì cái đó không đúng luôn. Trời ơi, cứ nếu các bạn muốn thấy người vô gia cư ở ngay chỗ Sài Gòn đi chẳng hạn, ngay chỗ chợ Bến Thành đó, Nancy mới về Việt Nam cho nên Nancy thấy. Nếu mà vào ban khoảng 3-4 giờ sáng đó, các bạn ra ngoài những cái chỗ mà đường phố mà ở ngay chỗ gần chợ Bến Thành đó, là Nancy, các bạn sẽ thấy những người vô gia cư người ta ngủ ở đó, và sau khi mà quán hàng mở cửa thì người ta sẽ đi chỗ khác. Việt Nam của mình nó thấy cũng nhiều vô gia cư lắm nha, chứ không phải là không có. Cho nên những cái đó là không đúng nha. Ông nói là ở bên Việt Nam không có vô gia cư nữa, thì cái đó là các bạn tự chứng minh ha, tự đính chính ha, chứ Nancy cũng nói theo những gì Nancy thấy thôi, chứ còn mỗi người mỗi ý mà, mỗi người mỗi quan điểm mà, nói sao cũng được mà. Còn cái điều thứ hai đó là anh Tần này nói là trời ơi, khoảng 15 năm nữa là các Việt kiều ở bên các nước sẽ xin về Việt Nam ở, và muốn về Việt Nam sinh sống phải xếp hàng. Nói thiệt với anh Tần nha, Việt kiều á, nếu mà muốn về đi chăng nữa đó, người ta về chơi thôi, chứ còn về ở thì có một thành phần nào đó thôi, chứ còn đa số là người Việt, bao nhiêu người Việt sẽ về Việt Nam thì cái đó là chưa biết. Nhưng mà nếu mà người ta có về đi chăng nữa, người ta cũng về chơi thôi, và đó là du ngoạn thôi. Nếu mà biết bao nhiêu người á, thì anh lên trên tòa đại sứ Mỹ đó, hay là bên Việt Nam đó, thì anh có thể anh lên anh đính chính dùng để cho Nancy biết luôn là bao nhiêu người đã nộp hồ sơ để đòi hồi hương, đã muốn hồi hương. Thì nếu mà những người mà đòi hồi hương á, mà muốn hồi hương á,
thiệt sự á, thì người ta sẽ làm giấy tờ hồi hương, và nếu mà có thể đó thì họ bỏ luôn cái quốc tịch Mỹ. Thì đó là những người mà hồi hương và thương đất nước thiệt sự, và người ta muốn về sinh sống, thì những người đó đó là với gọi là hồi hương chính thức. Còn những người mà chỉ có mua vé máy bay rồi về nói là tôi về đây tôi hồi hương, rồi ở một thời gian cái người ta không thích, người ta chạy lại nhất là bây giờ cái quan trọng nhất là Nancy thấy đó là những người mà lớn tuổi mà về Việt Nam, cái đó là chuyện bình thường, muốn đi muốn ở thì không ai cấm cản hết đó, cái chuyện là tự do. Các cô các chú mà lớn tuổi đó thì hãy nên thận trọng, là khi mà về Việt Nam á là nên phải có đủ tiền để lỡ mà có gì vô trong bệnh viện á, tại vì lớn tuổi thì ai cũng có chuyện hết á, tại vì cái đó là chuyện bình thường mà, sanh lão bệnh tử mà, thì lúc mà lớn tuổi rồi thì sẽ có nhiều chuyện xảy ra đối với sức khỏe của mình hơn. Nếu mà ở bên Việt Nam mà không có bảo hiểm sức khỏe, và mỗi lần mà vô nhà thương thì các cô chú cũng biết là họ tiền rất là nhiều, và nhiều khi còn bị tán gia bại sản vì vô trong bệnh viện nữa. Trừ khi nào mà cô chú có sức khỏe rất là tốt thì không có lo ngại những cái chuyện đó. Còn nếu mà sức khỏe của mình không được khấm khá lắm và không có được tốt lắm thì hãy nên mua một cái bảo hiểm, để cho lỡ mà có chuyện gì thì còn có thể bay lại Mỹ. Hoặc là có chuyện gì đó thì có thể mình đủ tiền để mình trang trải viện phí. Lỡ mà có vô bệnh viện thôi là mệt lắm. Và cái đó là rất là quan trọng. Tại sao Nancy nói như vậy? Tại vì ở bên cái nước Cancun, có nghĩa là Mexico, ở gần đây đi chăng nữa, hôm bữa Nancy đi chơi mà bị cái túi mật á, và nó hành Nancy, thì Nancy cũng muốn là bên Mexico cái vô trong phẫu thuật nó rất là rẻ, thì Nancy cũng muốn tham khảo. Trời ơi, các bạn biết không, đi vô trong cái bệnh viện ở bên Mexico đó là ở ngay trước Cancun luôn, là chỗ rất là nổi tiếng, và là chỗ là ăn chơi, và chỗ đó là du khách rất là đông, người Mỹ ở cũng rất là đông. Nhưng mà Nancy vô chổng hỏi đó, tại vì Nancy có bảo hiểm mà, nhưng mà tại vì bảo hiểm không có trả trong cái lúc mà ở bên đó người ta không có nhận bảo hiểm của Nancy phải trả tiền mặt trước, rồi sau đó về Mỹ với làm hồ sơ để lấy lại cái số tiền đó. Thì các bạn có biết không, ở bên Mỹ này đó, nếu mà đi cắt túi mật á là chỉ có 8 tới 10 ngàn đô thôi đó. Nếu mà vô trong bệnh viện mà bảo hiểm của Nancy sẽ trả hết ha, Nancy không phải trả đồng nào hết, cùng lắm là trả 100-200 là cái tiền mà làm hồ sơ thôi, chứ còn ngoài ra là Nancy không phải trả đồng nào hết. Nhưng mà ở bên trên Cancun á, bên Mexico đó là nó đòi Nancy đó là 28.000 đô. Trời ơi, Nancy ngực giật mình luôn. Một cái cắt túi mật đó, ở bên Mỹ này á là có 8 tới 10 ngàn đô thôi ha. Nếu mà mình không có bảo hiểm, mình chạy vô bệnh viện thì là người ta chỉ có lấy tiếng đó thôi. Mà ở bên Mexico nó đưa cái hồ sơ của Nancy ra, nó đòi 28 ngàn. Bạn biết là Nancy ngã ngửa luôn. Nancy nói trời ơi, 28.000 đô có lộn không vậy? Thôi để Nancy chịu đau đi. cái kỳ nghỉ dưỡng cũng sắp hết rồi, có nghĩa là mình đi du lịch đó mà, thì Nancy đi 7 ngày thì tới ngày thứ 5 thì nó đau quá, thì Nancy nói là thôi nếu mà rẻ thì mình làm đây cũng thử coi xem sao. Nhưng mà các bạn biết đó là trời ơi 28.000 đô. Ôi Nancy cố gắng, nếu mà đau quá mà chịu không nổi thì Nancy có thể mua vé máy bay về liền, không thành vấn đề, tại vì nó có vé máy bay có 300-400 thôi, thì cái đó rẻ mà, không có đến nỗi nào. Nhưng mà tại vì Nancy thấy là nếu mà ở bên Mexico làm rẻ vậy á, thì thôi Nancy làm đỡ tốn công, đỡ tốn thời gian về bên Mỹ làm, mất công phải làm hẹn rồi kia mệt, rồi hay là vô emergency thì cũng vô trong cái khẩn cấp thì cũng tốn thời gian. Cho nên Nancy thử, ai ngờ đâu bỡ ngỡ ra thôi nên sẽ không làm nữa. Thì đó, nó nói tóm lại là cái bệnh viện là một cái tiền bệnh viện phí đó rất là đắt đỏ. Ở bên Việt Nam thì rẻ,
Nhưng mà cũng tùy nha, nếu mà vô trong mà mổ tim hay là những cái gì mà quan trọng, Nancy bảo đảm là các bạn sẽ bay về Mỹ liền à, không có cái màn mà ở bên Việt Nam mà nói là hồi hương rồi ở bển luôn đâu, nói thiệt. Đó nên nói là khi mà có chuyện xảy ra rồi đó thì các bạn sẽ có nhận thức khác liền. Nhưng mà cái đó là quyền lựa chọn của mỗi người, thì đi hay ở Nancy cũng đâu có cái gì đâu mà quan tâm, đó là quyền của người ta. Thì Nancy muốn nói lên những cái gì mà Nancy hiểu biết được và những cái gì mà thực tế Nancy đã trải nghiệm qua. Nói chung á, bây giờ đó là ở trên mạng xã hội đó có rất là nhiều người, tại vì làm YouTube nhiều người đó không biết gì về Mỹ cũng nói về Mỹ, giống như người ta nói Nancy không biết gì về Việt Nam mà tại sao lại phê phán và phán xét Việt Nam. Các bạn ơi, Nancy đi nước Việt Nam đi rất là nhiều lần rồi, mà đi từ Nam vô Bắc, từ chỗ ngõ này tới ngõ kia, cho nên những cái gì mà Nancy thấy được đó là cái trải nghiệm của Nancy, chứ không phải là Nancy không biết nha, không có phải ngồi ở đây mà phán xét hay là ngồi ở đây không biết gì mà phán xét Việt Nam. Những cái mà Nancy cái đó là quan niệm sống của mình thôi, có nghĩa là những cái gì mà Nancy thấy được đó là cái ý kiến riêng tư của mình thôi. Và nếu mà các bạn thấy á, mà không đúng á, thì cái đó là cái quan niệm của các bạn thôi, chứ còn Nancy thấy như thế nào thì Nancy chia sẻ như vậy. Nếu mà người nào đồng cảm á, thì tốt, còn nếu mà không đồng cảm thì cũng không sao. Thì đó là mỗi người có một cái quan niệm sống khác nhau, cho nên miễn sao mình tôn trọng nhau là được rồi, mình không có làm cho rối bời những cái chuyện gì đó là được rồi, chứ còn mỗi người mỗi một quan điểm sống mà. Những cái gì thực tế đó, nó nhiều khi nó rất là khó nghe. Nhiều người chia sẻ đó, người ta không biết gì, giống như là nếu mà chưa có bao giờ ăn bào ngư di cá thì làm sao biết cái mùi vị nó như thế nào mà ngồi đó mà phán xét. Nên chị chỉ thấy là những cái gì mà Nancy trải nghiệm thì Nancy chia sẻ thôi. Nếu mà các bạn thích thì các bạn theo dõi, còn nếu mà không thích thì đâu có ai bắt buộc đâu, cái đó là quyền lựa chọn mà. Nói tóm lại, anh Tần chuyên gia ơi, trời ơi, anh mà qua bên đây á, tôi qua nước Mỹ này tham quan á, thì anh cũng nên cẩn thận nha. Tại vì nhiều người ở bên đây nếu mà hâm mộ anh quá đó thì họ sẽ hộ tống anh đi nhiều nơi, sẽ được sáng mắt ra ở bên nước Mỹ này như thế nào. Người Việt kiều của tụi em rất là hòa nhã, không có đến nỗi mà rất là văn minh, không có làm gì cho anh đâu. Nhưng mà chỉ có cái là những cái lời nói của anh á, hay là những cái mà chửi rủa của anh á, thì anh qua đây để cho anh thực tế hơn, để cho anh trải nghiệm, để biết cái thực tế ở bên nước Mỹ này hơn. Và cái nước Mỹ này nó rất là lớn rộng. Nếu mà anh chỉ có đi Las Vegas không á, thì sẽ không biết được nhiều thứ ở nước Mỹ đâu. Đi Las Vegas thì anh chỉ biết là cái nước Mỹ này chỉ toàn ăn chơi không, thì chết tụi em. Tại tụi em làm cực khổ lắm, ngày nào cũng phải làm rất là nhiều tiếng đồng hồ, và cố gắng để cho cái cuộc sống nó tốt đẹp hơn, chứ không có giống như là ở Việt Nam làm ăn dễ dàng. Nhưng mà cái quan trọng nhất đó là tụi em rất là vui vẻ, không có bon chen giống như là anh nói đâu. Cái nữa đó là ngành nghề gì cũng là một ngành nghề, ở bên đây không có phân biệt ha, miễn sao là đừng có đi ăn cắp ăn trộm, đừng có đi hại người, thì đó là một nghề tốt. Anh có biết là ở bên đây đó là nếu mà muốn đi vô làm trong chỗ mà đổ rác đó, là những người đó làm 35-40 đồng một giờ, nhiều khi còn hơn nữa. Cho nên những cái ngành nghề đó là không có ai mà nguyền rủa hay là không có ai gì ở bên đây đâu. Cái ngành nghề đó là rất là thực tế mà còn làm được nhiều tiền nữa. Cho nên những cái nghề giống như mấy người muốn bình luận, để lại bình luận cho Nancy nói đó là trời ơi, mấy người Việt kiều ở bên đó toàn là cạo móng tay không. Cạo móng tay đi chăng nữa cũng là cái mồ hôi nước mắt của mình làm ra, cái tiền cũng là mồ hôi nước mắt của mình làm ra, chứ không phải là ra ngoài nằm chờ sung rụng đâu. Cho nên những cái đó là cái nghề nghiệp rất là cực nhọc, và phải đánh đổi rất là nhiều mồ
hôi nước mắt thì mới có được một cái cuộc sống tốt. Và cũng vì cái nghề mà cạo móng đó mà cái kinh tế của nước Mỹ này cũng rất là khá, và những người Việt kiều làm về những cái cạo móng đó họ cũng rất là tự hào và cũng làm được rất là nhiều tiền so với những cái ngành nghề khác ha. Tuy là cực nhưng mà họ rất là tự hào về những cái thành quả mà họ đạt được. Các bạn biết là ở bên đây đó là ngành nail là cái rất là thịnh đối với người Việt Á Đông của mình. Người Việt của mình đa số là rất là giàu có về ngành nail ha. Đừng có nghe những người mà chỉ có làm trong hãng xưởng cuộc sống nó như thế nào khi mà mình không có được trải nghiệm về những cái tầng lớp đó. Giống như là những người ở thượng lưu thì họ có thể nhìn xuống hạ lưu và họ nhìn được trung lưu ra sao và hạ lưu ra sao. Còn những người mà chưa có bao giờ đạt được tới cái thượng lưu thì họ đâu có biết là cách làm giàu ra sao, và họ chưa có bao giờ giàu làm sao biết là làm sao để giàu. Thì nhưng mà đa số là những người mà chưa có giàu hoặc là chưa có nên ở trong cái thành phần giàu thì đa số là họ nổ rất là nhiều. Và cái đó là lan tỏa rất là mạnh ha. Nước Mỹ rất là rộng lớn, cho nên nếu mà các bạn mà có dịp mà đi tham quan thì tham quan nhiều chỗ, chứ còn một chỗ không thì sẽ không có biết được thực tế nhiều. Và cái nữa là nếu mà đi du ngoạn giống như Nancy nói là về Việt Nam chưa có ở lâu và chưa có đi được nhiều chỗ thì mình không có nên phán xét. Mỗi khi mà Nancy đi một cái chỗ nào đó, Nancy nghiên cứu rất là kỹ, và như vậy mới biết là chỗ nào đáng để cho mình đi tham quan và đáng để cho mình dành thời gian để trải nghiệm. Còn đúng vậy, nếu mà mình không có ở lâu thì mình sẽ không có thấy được những cái cuộc sống bình thường hàng ngày. Nhưng mà Nancy nghĩ là đối với Nancy chỉ ở 1 tháng là Nancy thấy được cái hoàn cảnh ở trong đó. Nhiều khi không cần nữa, chỉ cần sống 1 tuần mà luôn luôn tiếp xúc và nói chuyện với lại mọi người thì họ sẽ tìm hiểu được rất là nhiều thứ. Nhưng mà đối với Nancy, tại vì Nancy cũng đi rất là nhiều chỗ, cho nên Nancy nhìn được và trải nghiệm được. Các bạn biết là nước Mỹ này rất là rộng lớn, cho nên nếu mà có cơ hội đi tham quan thì tham quan nhiều nơi hơn. Chứ còn nếu mà đi qua chỉ có 1-2 nơi thôi thì nhiều khi mình không có đủ trải nghiệm để phán xét, hoặc là không có đủ trải nghiệm để thực tế hơn. Giống như Nancy đó là Nancy đã đi rất là nhiều nơi, và Việt Nam cũng vậy. Nancy đi từ miền Nam cho tới miền Bắc, cho tới qua bên Trung Quốc luôn, và nhiều nước khác. Cho nên Nancy nói chung là bên Việt Nam Nancy cũng rất là đi thường xuyên, và cũng biết được nhiều chứ không phải là chỉ ngồi đây mà sống ảo, mà chỉ ngồi đây mà không có thực tế mà phán xét như vậy. Thì mỗi người mỗi quan niệm và mỗi người mỗi lựa chọn, miễn sao mình lựa chọn cái lối sống hoặc là những cái cuộc sống nào đó, miễn sao mình lựa chọn cái cuộc sống nào nó phù hợp với mình và lựa chọn cái cuộc sống nào nó an vui và hạnh phúc cho gia đình mình là tốt lắm rồi. Hiện tại cái thời đại bây giờ đó là thông tin lan tràn ở trên mạng xã hội và những cái phương tiện, thì các bạn hãy nên xem xét và hãy lên chọn lựa, chứ đừng có nghe một bên không. Có nghĩa là nhiều người chỉ ngồi đó, đúng vậy, nhiều người chỉ ngồi đó sống ảo, nhiều người chỉ ngồi đó giống như là nổ rất là nhiều, hoặc là chưa có biết, chưa có trải nghiệm, chưa có gì hết, chưa có bao giờ đạt được làm giàu có, chưa có bao giờ làm giàu làm doanh nhân mà ngồi đó nói về giàu và doanh nhân thì cái đó là làm sao? Chỉ có lên trên lý thuyết thôi, chứ còn thực tế thì chưa thấy. Còn nữa là những người mà người ta thượng lưu thì người ta có thể đã trải qua được trung lưu và hạ lưu rồi, thì người ta biết là cái cuộc sống nó như thế nào, thì mới có thể phán xét được. Chứ còn nếu mà các bạn mà ở hạ lưu mà chỉ đi làm công xưởng không mà đòi nói là nước Mỹ như thế này, nước Mỹ thế kia thì hoàn toàn không đúng. Tại vì nước Mỹ đó hay là bất cứ nước nào cũng vậy, cũng có một cái hệ thống nó rất là khác biệt, và cái hệ thống nó rất là chênh lệch với nhau. Thì người giàu với người nghèo nó chênh lệch rất là nhiều, và những cái hiểu biết của người giàu nó khác
với người nghèo hoàn toàn. Và cái nữa là nếu mà các bạn đã trải nghiệm được những cái thượng lưu thì các bạn có thể phán xét được những cái người thượng lưu như thế nào. Còn các bạn mà chưa bao giờ mà chưa có bao giờ thử trải nghiệm được những cái hạng thượng lưu đó thì làm sao mà các bạn có thể ngồi đó mà phán xét. Chỉ có nghe trên tivi và nghe trên những cái đài truyền thông thì những cái đó là chỉ có là lý thuyết thôi, chứ còn cái đời sống thật á, thì nó hoàn toàn khác nhau, thì các bạn cũng biết điều đó mà. Đó, cho nên các bạn hãy chọn lựa những cái thông tin mà nó đáng tin cậy, và chọn lựa cái thông tin nào á, nó nhìn nó phù hợp, chứ đừng có mà chỉ có nhìn và phán xét là người này người kia như thế này, người này người kia như thế kia. Giống như anh Tần này đó, là chuyên gia mà lên nói chuyện giống như là một côn đồ như vậy, hoặc là một người vô giáo dục như vậy thì làm sao mà truyền giải cho lâu dài. Tại vì lâu dài cái gì cái gì nổi tiếng trong một thời gian ngắn thì rất là dễ. Nếu mà muốn được cái nền tảng nó lâu dài thì mình phải có đạo đức, có những cái thông tin nó chính chắn, và có những thông tin nó đúng theo sự thật thì mình còn sống tồn tại lâu dài được. Chứ còn nếu mà chỉ có muốn nổi tiếng trong vòng thời gian ngắn thì cái nổi tiếng đó nó sẽ không tồn tại lâu dài đâu. Về tiền tệ của nước Mỹ là đồng tiền mạnh nhất thế giới, đã được thế giới ủng hộ được 80 năm rồi mà còn có nguy cơ bị lật đổ. Đừng có nói là những người mà nổi tiếng trong vòng tích tắc mà ra phát ngôn không có được văn minh và phát ngôn không có hiểu biết thì những người khác từ từ người ta hiểu biết được, người ta sẽ không có phục đâu. Cho nên những cái gì mà mình nói ra mình cũng phải nên nghĩ cho xài lâu dài, chứ không phải là một sớm một chiều. Đó là những cái chia sẻ của Nancy. Nếu các bạn thấy hay thì hãy đăng ký kênh của Nancy và cho Nancy một like. Làm YouTube là một đam mê của Nancy, và Nancy muốn chia sẻ những cái quan niệm sống và những cái thực tế mà Nancy đã trải nghiệm được. Thì Nancy cũng muốn là chỉ mang giá trị lại cho xã hội và cho cộng đồng. Cho nên những cái gì Nancy nói đó là một cái trải nghiệm của Nancy thôi. Còn nếu mà các bạn thấy đồng cảm thì các bạn hãy ủng hộ. Còn nếu mà không thì Nancy cũng cảm ơn là đã xem cái video này của Nancy. Xin chúc các bạn ngày mới an lành và luôn hạnh phúc. Xin chào. Cái mà bạn đang nhìn thấy những người Việt đi Mỹ, thậm chí bây giờ vẫn có đầy người nộp đơn đi Mỹ, bởi vì và đặc biệt là một số người vẫn đi châu Âu. Thì những người ở châu Âu bây giờ đang tìm đường về. Mẹ ở châu Âu bây giờ vật giá nó leo thang, mùa đông còn đéo có cả củi mà đốt bằng ga mà đốt bằng củi thì quay lại Việt Nam đến năm 80. Ở Việt Nam bây giờ ở miền quê người ta cũng xài ga, còn ở Đức bây giờ ở thành phố vẫn đốt củi. Nhiều người sống bây giờ nhưng vẫn mang tư tưởng của những năm 80 là bình thường. Cho nên bạn nói rằng tại sao người Việt đi Mỹ, thì tôi nói với các bạn, tất cả những người đi ở Việt Nam mà đi Mỹ từ năm 2010 trở đi đều thấy cuộc sống ở Mỹ thua ở Việt Nam. Đó là những người tụt hậu. Còn bây giờ những người có trí khôn, người Mỹ bây giờ về Việt Nam chạy xe taxi đầy. Bao nhiêu anh em Việt kiều Mỹ bây giờ về Việt Nam chạy taxi kiếm sống, comment xuống cho người ta biết ha. Và Mỹ với Việt Nam ở đâu hơn nữa, chỉ có người Mỹ ở các công viên mới tràn ngập người vô dân cư thôi. Người Việt Nam bây giờ hầu như không thấy người ăn xin, còn ăn xin ở Mỹ và châu Âu tràn đầy đường. Bạn không thích nghe sự thật thì kệ bạn thôi, nhưng mà 10 năm về sau bạn sẽ thấy người ở châu Âu và Mỹ năn nỉ tìm về đường đầy. Dịch Covid ấy, cái vé về Việt Nam là cái vé đắt đỏ nhất thế giới, bạn hiểu chưa? Ông Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc ông ấy nói này, ngày xưa đấy, cái cột điện mà nó đi Mỹ được thì nó cũng đi, đó là những năm 75. Còn bây giờ ấy, cái cột điện ở Mỹ mà nó về được Việt Nam, nó cũng tìm cách nó vẫn. Mỹ bây giờ về Việt Nam chạy xích lô, chạy taxi, chạy Grab đầy. Việt kiều ở Mỹ bây giờ về Việt Nam chạy Grab đầy Sài Gòn, bởi vì ở bên Mỹ sống không nổi. Người làm neo ở Mỹ bây giờ cũng không kiếm sống nổi, họ phải về Việt Nam. Các ca sĩ lừng danh một thời, từ Phê Nhung, từ Hoài Linh, từ Chí Tài, từ những cái ca sĩ phản quốc ngày xưa như Chiến Linh, như Khánh Ly,
Bằng Kiều bây giờ cũng phải xin hồi hương để mà kiếm ăn. 80 của thế kỷ trước họ ra đi bởi vì đất nước quá nghèo khổ. Bây giờ tất cả những kẻ ra đi đều thất bại. Người khôn người ta tìm về, còn có đầy kẻ vẫn ngu ngốc vẫn đang tìm đi. Hiểu không? Những nghệ sĩ như Bảo Quốc đi sau năm 2000, ngày xưa ở Việt Nam nổi như cồn, bây giờ sang Mỹ không ai biết danh tiếng nữa. Ca sĩ Xuân Mai là ca sĩ nhí, nổi ở Việt Nam nổi khắp nơi, sang Mỹ bây giờ không ai biết tên tuổi. Thời điểm này mà sang châu Âu với sang Mỹ thì chết đói. Người ta không hiểu. Và rất tiếc khi người ta nhận ra được vấn đề thì đời nó đã tàn. Bây giờ là lúc tìm về. Những khách ở nước Mỹ mới có người vô gia cư, chứ còn ở Việt Nam hầu như không có người vô gia cư. Người Việt Dạ đây là bản đồ của nước Mỹ có 50 tiểu bang và nước Việt Nam của mình chỉ là một trong những tiểu bang nhỏ nhất của nước Mỹ thôi.